Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, đang trong lúc đám người Hoắc Vũ Hạo lên quan sát các trận thi đấu khác bằng viễn vọng hồn đạo khí, thì Chu Y bất ngờ mở cửa bước vào. Thấy vậy, cả đám vô cùng thất kinh, sắp may cô không để ý đến chuyện này mà thông báo cho mọi người chuẩn bị đi tham gia một cuộc đấu giá hồn đạo khí. Nghe vậy, hầu hết mọi người đều cảm thấy khó hiểu, suy cho cùng thì tư tưởng trước nay tu luyện của họ là dựa vào thực lực, ngoại trừ Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu thì không có ai quá coi trọng hồn đạo khí. Thái độ này của đám nhóc hiển nhiên đã nằm trong dự tính của Chu Y, bởi vậy cô đã không ngừng đưa ra những luận điểm thiết thực nhất để thuyết phục mọi người. Trong cuộc thi lần này, không có học viện đơn thuần chỉ là hồn sư nữa. Theo những gì Chu Y quan sát thì tới 80% các đội đều sử dụng hồn đạo khí để chiến đấu. Đây chính là sản phẩm của công nghệ hiện đại, sự tồn tại của nó giúp hồn sư giảm thiểu được tình trạng phát sinh ngoài ý muốn. Là một học viện dẫn đầu suốt nghìn năm qua, Sử Lai Khắc không thể cứ bảo thủ dậm chân tại chỗ được, bắt đầu từ bọn họ nên có sự đổi mới. Đúng hơn là tiếp thu thành tựu hiện đại. Nếu nghĩ rằng nói đến đây vẫn chưa đủ để thuyết phục đám nhóc thì Chu Y đã lấy dẫn chứng trực tiếp trong nhiệm vụ vừa rồi của bọn họ. Nếu lúc ấy có hồn đạo khí phòng ngự cấp 5 thì kết cục sẽ khác, họ có thể giảm được 60% sát thương từ vụ nổ do tào hồn sư gây ra. Hơn nữa, nghĩ xa hơn thì có lẽ hồn thú sẽ ngày càng hiếm có, hồn đạo khí lúc ấy sẽ là căn nguyên tồn tại của nhân loại. Nếu bọn họ không chấp nhận hiện thực này thì trong tương lai rất có thể sẽ bị đào thải. Nghe tới đây, thân là đội trưởng của đội dự bị, Bối Bối đã quyết định đồng ý. Nghe vậy, những người khác cũng hưởng ứng theo. Tuy nhiên, có một mình Vương Đông là từ chối tham gia buổi đấu giá này. Vũ Hạo có khuyên ngăn cỡ nào hắn cũng không đồng ý. Vương Đông nói rằng không hiểu sao hắn luôn có tư tưởng bài xích hồn đạo khí. Thấy vậy, Chu Y cũng không cưỡng cầu, dù sao chuyện này cũng không phải ngày một ngày hai là có thể thay đổi. Rất nhanh, mấy cô trò đã cùng nhau đi đến hội đấu giá lớn nhất tại thành Tinh La. Cuộc đấu giá diễn ra rất thuận lợi. Dường như ai cũng mua được một món đồ cho thích hợp cho mình. Thế nhưng, đúng lúc này, trên màn chiếu xuất hiện một bảo vật được xem là vật áp chót có giá trị đắt nhất buổi đấu giá hôm nay. Người dẫn chương trình giới thiệu nó không phải là hồn đạo khí, nhưng lại là vật rất quan trọng đối với hồn đạo sư. Đây là vật dụng chế tạo hồn đạo khí xếp hạng thứ 99 trong bảng xếp hạng 100 bảo vật nổi tiếng nhất đại lục. Nhìn thấy thứ này, hai mắt của Hoắc Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu đều sáng lên. Quả nhiên, phàm là hồn đạo sư thì không ai có thể tránh từ chối được sức hấp dẫn của nó. Nên biết, cả học viện Sử Lai Khắc cũng chỉ có hai cái, có thể thấy sự quý giá của nó đến mức nào. Thế nhưng, đáng tiếc là người dẫn chương trình thông báo rằng bảo vật này đã bị nguyền rủa. Người tạo ra nó là một vị hồn đạo sư cấp 9, đồng thời là một tào hồn sư từng gây ra gió tanh mưa máu cho đại lục. Truyền thuyết kể lại, trong bảo vật này có chứa một sợi tàn hồn của vị tào hồn sư kia, cho nên toàn bộ các đời chủ trước đây khi sử dụng nó đều bị hắc hóa. Thế nhưng, nếu ai có thể hóa giải được lời nguyền thì chẳng khác nào một bước lên mây. Bởi vậy, giá khởi điểm của nó vẫn rất cao, lên tới 100 vạn kim hồn tệ. Hiển nhiên, không ai dám mua thứ nguy hiểm này, ngay cả Hòa Thái Đầu cũng chép miệng tiếc nuối. Nhưng khoảnh khắc cuối cùng, khi nó chuẩn bị được cất đi, Hoắc Vũ Hạo đã quyết định mua bảo vật này. Tuy nhiên, bởi vì biết được sự nguy hiểm của nó, Chu Y đã tạm thời cất giữ, bà phải đem về cho Phạm Vũ kiểm tra qua, khi chắc chắn an toàn mới giao lại cho Hoắc Vũ Hạo. Có lẽ, rất nhiều người nghĩ rằng hành động của hắn rất lỗ mãng, nhưng khoảnh khắc bảo vật kia hiện ra, Y Lai Khắc Tư đã thức tỉnh. Biết được nó hình thành từ sinh linh chi kim nên Y đã dặn dò Hoắc Vũ Hạo phải làm mọi cách để lấy được nó. Đến lúc thích hợp, ông sẽ giúp hắn giải trừ lời nguyền. Mặc dù hiện tại Hoắc Vũ Hạo không thể cầm bảo vật này, nhưng cũng tạm coi như chắc chắn nó không rơi vào tay kẻ khác. Không lâu sau, mấy thầy trò rời khỏi hội đấu giá và trở về khách sạn nghỉ ngơi. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo cũng đến gặp Vương Đông và ân cần khuyên giải hắn. Vương Đông cũng thành thật nói rằng hắn thấy lời của lão sư rất có lý, nhưng chả hiểu sao mỗi khi nhắc đến hồn đạo khí thì trong đầu hắn như có một con người khác bài xích chuyện này. Nghe đến đây, Hoắc Vũ Hạo ôm chặt bả vai Vương Đông nói: "Vương Đông, cậu có tin ta không? Nếu tin, hãy để ta thử tiến vào thức hải của cậu, kiểm tra xem rốt cuộc có chuyện gì hay không." Vương Đông rất nhanh đồng ý, thế nhưng ngay khi Vũ Hạo dùng tinh thần tiến vào thức hải của hắn thì bất chợt cảm nhận được một luồng áp lực kinh khủng. Thiên Bộ Băng Tầm cũng kinh hãi bảo hắn mau chóng rời khỏi, nếu không sẽ trực tiếp mất mạng. Ngay khi cả người Hoắc Vũ Hạo bị bắn ra dưới sự thất kinh của Vương Đông, thì cũng trong lúc này ở tại đỉnh núi Hạo Thiên Tông, Thái Thẳng Cự Viên và Thiên Thanh Nghiêu Mãng cảm nhận được có người động vào thiếu chủ của mình nên đã vô cùng kích động. Đến đây thì cũng hết tập 36 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.